phi không còn cô đơn, không buồn không vui. Tôi yêu cha phi chợt thấy nao lòng về một giấc mơ. Ôi cha phi, bye bye mọi người. Mọi người nhớ like và subscribe kênh của mình ở trên YouTube nha. Chúc mọi người buổi tối vui vẻ. Ok. Bây giờ làm việc khác. Bye bye. Yeah.